Khi bạn triển khai truyền ngược, bạn sẽ thấy có một bài kiểm tra gọi là kiểm tra độ dốc Gradient Checking có thể thực sự giúp bạn đảm bảo rằng việc triển khai truyền ngược của bạn là chính xác. Bởi vì đôi khi bạn viết tất cả các phương trình này và bạn chỉ không chắc chắn 100% liệu bạn đã làm đúng tất cả các chi tiết khi triển khai truyền ngược hay không. Vì vậy, để xây dựng kiểm tra độ dốc, trước tiên hãy nói về cách tính gần đúng số học của độ dốc. Và trong video tiếp theo, chúng ta sẽ nói về cách bạn có thể triển khai kiểm tra độ dốc để đảm bảo việc triển khai truyền ngược là chính xác. Vì vậy, hãy lấy hàm f và vẽ lại nó ở đây. Và hãy nhớ, đây là f của theta bằng theta lập phương. Và một lần nữa, hãy bắt đầu với một số giá trị của theta. Giả sử theta bằng 1. Bây giờ, thay vì chỉ đẩy theta sang phải để có theta cộng epsilon, chúng ta sẽ đẩy nó sang phải và đẩy nó sang trái để có theta trừ epsilon cũng như theta cộng epsilon. Vì vậy, đây là 1, đây là 1,01, đây là 0,99. Trong đó một lần nữa, epsilon giống như trước đây là 0,01. Hóa ra là thay vì lấy hình tam giác nhỏ này và tính chiều cao trên chiều rộng, bạn có thể có được ước tính tốt hơn nhiều về độ dốc nếu bạn lấy điểm này, f tại theta trừ epsilon, và điểm này, và thay vào đó bạn tính chiều cao trên chiều rộng của hình tam giác lớn hơn này. Vì vậy, vì lý do kỹ thuật mà tôi sẽ không đi sâu vào, chiều cao trên chiều rộng của hình tam giác màu xanh lá cây lớn hơn này cho bạn một phép tính gần đúng tốt hơn nhiều với đạo hàm tại theta so với cái mà bạn biết. Thay vì chỉ lấy hình tam giác nhỏ này ở phía trên bên phải, như thể bạn có hai hình tam giác, thể phải, cái này ở phía trên bên phải và cái này ở phía dưới bên trái, và bạn đang tính đến cả hai bằng cách sử dụng hình tam giác màu xanh lá cây lớn hơn này. Vì vậy, thay vì sự khác biệt một phía, bạn đang thực hiện một sự khác biệt hai phía. Vì vậy, hãy làm việc trên toán học. Điểm này ở đây là f của theta cộng epsilon. Điểm này ở đây là f của theta trừ epsilon. Vì vậy, chiều cao của hình tam giác màu xanh lá cây lớn này là f của theta cộng epsilon trừ f của theta trừ epsilon. Và sau đó chiều rộng, bạn biết đấy, đây là một epsilon, đây là hai epsilon. Vì vậy, chiều rộng của hình tam giác màu xanh lá cây này là hai epsilon. Vì vậy, chiều cao của chiều rộng sẽ là, đầu tiên, chiều cao. Vậy đó là f của theta cộng epsilon trừ f của theta trừ epsilon chia cho chiều rộng. Vậy đó là 2 epsilon mà chúng ta đã làm ở đây. Và điều này hy vọng sẽ gần bằng d của theta. Vì vậy, hãy cắm các giá trị vào. Hãy nhớ f của theta là theta lập phương. Vì vậy, đây là theta cộng epsilon là 1,01. Vì vậy, hãy lấy lập phương của nó trừ đi bây giờ là 0,99. Lấy lập phương của nó chia cho 2 nhân 0,01. Nếu bạn tạm dừng video và cắm cái này vào máy tính, bạn sẽ nhận được kết quả là 3,0001. Trong khi từ slide trước, chúng ta đã thấy rằng d của theta, đây là 3 theta bình phương. Vậy khi theta bằng 1, cái này là 3. Vì vậy, hai giá trị này thực sự rất gần nhau. Sai số xấp xỉ bây giờ là 0,0001. Trong khi trên slide trước, chúng ta đang lấy sự khác biệt một phía, chỉ theta và theta cộng epsilon. Chúng ta đã nhận được 3,0301 và do đó sai số xấp xỉ là 0,03. Ghét phải, thay vì 0,0001. Nhưng vì vậy với cách khác biệt hai phía này để tính gần đúng đạo hàm, bạn thấy rằng điều này là cực kỳ gần với 3. Và vì vậy, điều này mang lại cho bạn sự tự tin lớn hơn nhiều rằng d của theta có lẽ là một triển khai chính xác của đạo hàm của f. Khi bạn sử dụng phương pháp này để kiểm tra độ dốc và truyền ngược, điều này hóa ra chạy chậm gấp đôi so với khi bạn sử dụng sự khác biệt một phía. Hóa ra trong thực tế, tôi nghĩ rằng nó đáng để sử dụng phương pháp khác này vì nó chính xác hơn nhiều. Một chút lý thuyết tùy chọn cho những bạn quen thuộc hơn với giải tích. Hóa ra, và không sao nếu bạn không hiểu những gì tôi sắp nói ở đây, nhưng hóa ra định nghĩa chính thức của đạo hàm là, đối với các giá trị rất nhỏ của epsilon, là f của theta cộng epsilon trừ f của theta trừ epsilon trên 2 epsilon. Và định nghĩa chính thức của đạo hàm là giới hạn của chính xác công thức đó ở bên phải khi epsilon tiến tới 0. Và định nghĩa của giới hạn là một cái gì đó mà bạn học được nếu bạn học một lớp giải tích, nhưng tôi sẽ không đi sâu vào đó ở đây. Và hóa ra đối với một giá trị khác không của epsilon, bạn có thể chỉ ra rằng sai số của phép tính gần đúng này là theo thứ tự của epsilon bình phương.
Và hãy nhớ, epsilon là một số rất nhỏ. Vì vậy, nếu epsilon là 0,01 như ở đây, thì epsilon bình phương là 0,0001. Ký hiệu O lớn có nghĩa là sai số thực sự là một hằng số nào đó nhân với cái này. Nhưng đây thực sự chính xác là sai số xấp xỉ của chúng ta. Vì vậy, hằng số O lớn hóa ra là 1. Trong khi đó, ngược lại, nếu chúng ta sử dụng công thức này, công thức kia, thì sai số là theo thứ tự của epsilon. Và một lần nữa, khi epsilon là một số nhỏ hơn 1, thì epsilon thực sự lớn hơn nhiều so với epsilon bình phương. Đó là lý do tại sao công thức này ở đây thực sự là một phép tính gần đúng kém chính xác hơn nhiều so với công thức ở bên trái. Đó là lý do tại sao khi thực hiện kiểm tra độ dốc, chúng ta nên sử dụng sự khác biệt hai phía này khi bạn tính f của theta cộng epsilon trừ f của theta trừ epsilon, và sau đó chia cho 2 epsilon, thay vì sự khác biệt một phía này kém chính xác hơn. Nếu bạn không hiểu những bình luận cuối cùng của tôi, tất cả những thứ này ở đây, đừng lo lắng về nó. Điều đó thực sự dành cho những bạn quen thuộc hơn với giải tích và với các phép tính gần đúng số. Nhưng điều quan trọng là công thức khác biệt hai phía này chính xác hơn nhiều. Và đó là những gì chúng ta sẽ sử dụng khi chúng ta thực hiện kiểm tra độ dốc trong video tiếp theo. Vì vậy, bạn thấy làm thế nào bằng cách lấy một sự khác biệt hai phía? Bạn có thể xác minh bằng số xem một hàm D. D của theta mà người khác cung cấp cho bạn có phải là một triển khai chính xác của đạo hàm của hàm F hay không? Bây giờ chúng ta hãy xem cách chúng ta có thể sử dụng điều này để xác minh liệu việc triển khai